Trên quốc lộ 1 đoạn qua địa bàn huyện Bến Lức vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 2 người tử vong tại chỗ. Khi lưu thông đến km 1931+600, đoạn qua địa bàn khu phố 10 thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức thì xảy ra va chạm với xe mô tô mang biển kiểm soát 84L1-49249. Trên xe mô tô có 2 người. Vụ va chạm khiến 2 người đi xe mô tô tử vong tại chỗ. 2 nạn nhân được xác định là STTT, 25 tuổi tên viết tắt và chị THU, 20 tuổi tên viết tắt, cùng ngụ tại tỉnh Trà Vinh. Qua trích xuất camera xác định vào thời điểm xảy ra tai nạn, xe container đi đúng làn đường. Phía đường bên trong chị T và chị U lưu thông. Lúc này trời đổ mưa, đường trơn trượt, 2 nạn nhân có mặc áo mưa. Khi lưu thông ngang với xe container, chiếc xe cùng 2 nạn nhân bị té văng vào phần bánh xe container. Nhận được tin báo, lực lượng công an có mặt tại hiện trường điều tiết giao thông, phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân khám nghiệm hiện trường, xác minh nguyên nhân vụ việc. Hiện vụ việc đang tiếp tục được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.